Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề, rèn kỹ năng giải bài tập cuối chương 1. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là phần bài tập cuối chương 1, phần A lớn là phần trắc nghiệm. Câu 1.19. Cặp số nào sau đây là nghiệm của hệ phương trình 5x cộng 7y bằng trừ 1, 3x cộng với 2y bằng trừ 5? Nếu thay thế các cặp số này vào hệ phương trình nó rất là lâu, do đó chúng ta thực hiện giải hệ phương trình này luôn bằng cách lấy phương trình 1 nhân với 3 và phương trình 2 nhân với 5. Như vậy được 15x cộng với 21y bằng trừ 3. Phương trình 2 nhân 5 thì được 15x cộng với 10y bằng âm 25. Lúc này ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế. Lấy phương trình 1 trừ phương trình 2 thì được 21y trừ 10y còn 11y. Còn trừ 3 trừ đi trừ 25 tức là cộng với 25. Là 25 trừ 3 còn 22. Từ đây ta suy ra y bằng 22 chia 11 được 2. Ta thay y bằng 2 vào một phương trình. Đó là phương trình 3x cộng 2y bằng trừ 5. Thì ta được 3 nhân với x cộng với 2 nhân 2 bằng trừ 5. Lúc này suy ra 3x bằng trừ 5 trừ đi 4 là trừ 9. Như vậy x bằng trừ 9 chia cho 3 thì kết quả bằng trừ 3. Cái cặp số là nghiệm của hệ phương trình ấy là nó phải theo thứ tự x trước y sau. Như vậy x bằng trừ 3, y bằng 2. Do đó đáp án là phương án B. Ngoài cách tự giải hệ phương trình này ra thì chúng ta có thể sử dụng máy tính cầm tay, nhập hệ số của hai phương trình vào để tìm ra nghiệm của hệ. Rồi sau đó chúng ta xác định cái đáp án của nó. Ta sang bài 1.20. Trên mặt phẳng tọa độ OXY cho các điểm A tọa độ 12, B tọa độ 56, C tọa độ 23 và D tọa độ -1/1. Đường thẳng 4x trừ 3y bằng trừ 1 đi qua hai điểm nào trong các điểm đã cho sau? Điểm A và B, điểm B và C, điểm C và D và điểm D và A. Để giải quyết bài toán này, chúng ta phải lần lượt thay các cặp số. Điểm A có tọa độ 12 thì x bằng 1, y bằng 2. Ta thay vào phương trình thì được 4 nhân 1 trừ đi 3 nhân 2. Nó bằng 4 trừ đi 6 bằng trừ 2. Thì nó khác trừ 1. Như vậy từ đây ta kết luận được là điểm A không thuộc cái đường thẳng D đó. Đường thẳng D chính là đường 4x trừ 3y bằng trừ 1 đó. Ta ký hiệu vào đấy để ta dễ nói thôi. Ta sang điểm B có tọa độ là 56, tức là x bằng 5, y bằng 6. Ta thay vào cái phương trình 4x trừ 3y bằng trừ 1. Ta được là 4 nhân 5 trừ 3 nhân 6 bằng 20 trừ 18 bằng 2. Nó khác với trừ 1. Từ đây ta trả lời là điểm B không thuộc vào đường thẳng D. Tiếp theo ta sang điểm C có tọa độ là 23. Thay vào cái hàm số thì ta được 4 nhân 2 trừ 3 nhân 3 thì bằng 8 trừ 9 bằng âm 1. Như vậy lúc này ta suy ra điểm C thuộc vào đường thẳng D mà chúng ta vừa đặt tên đó. Ta sang điểm D có tọa độ trừ 1 thì thay x bằng trừ 1, y bằng trừ 1 vào cái phương trình 4x trừ 3y bằng trừ 1 thì ta được 4 nhân trừ 1 trừ đi 3 nhân trừ 1 thì bằng trừ 4 cộng 3, kết quả bằng trừ 1. Thì nó cũng thỏa điều kiện của bài là bằng cái vế phải ấy. Từ đây đã suy ra điểm D thuộc đường thẳng D. Như vậy kết luận cuối cùng cho câu 1.20 đó là đáp án C. Đó chính là hai điểm C và D. Ta sang câu 1.21. Cho hệ phương trình 1,5x trừ 0,6y bằng 0,3 trừ 2x cộng y bằng trừ 2. Đáp án A là có nghiệm là 0 trừ 0,5, B là có nghiệm là 10, C là có nghiệm trừ 3 trừ 8 và D là vô nghiệm. Để trả lời câu hỏi này, ta thực hiện giải hệ phương trình này luôn. Ở phương trình 1 ta thực hiện chia cả hai vế cho 0,3 và phương trình 2 ta thực hiện nhân với 2. Mục tiêu là làm cho hệ số của ẩn y đối nhau đó. Vậy ta được phương trình là 5x trừ 2y bằng 1.
và phương trình 2 là trừ 4x cộng 2y bằng trừ 4. Giờ ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 5x cộng với trừ 4x ra x. Còn 1 cộng trừ 4 thì kết quả bằng trừ 3. Ta thay thế vào cái phương trình trừ 2x cộng y bằng trừ 2 thì ta được trừ 2 nhân trừ 3 cộng với y thì bằng trừ 2. Thế thì ta suy ra x bằng trừ 3, còn y bằng trừ 2 rồi trừ tiếp đi 6, bởi vì trừ 2 nhân trừ 3 bằng 6, chuyển vế sang thì đổi dấu. Kết quả bằng trừ 8. Từ đây ta suy ra cái cặp số x, y chính là trừ 3, trừ 8. Do đó đáp án là phương án C. Có nghiệm là trừ 3, trừ 8. Những bài dạng này chúng ta có thể sử dụng máy tính cầm tay để làm nhé. Tiếp theo ta sang bài 1.22. Hệ phương trình 0,6x cộng 0,3y bằng 1,8. Phương trình 2 là 2x cộng y bằng trừ 6. Câu hỏi A là có một nghiệm, câu B là vô nghiệm, câu C là vô số nghiệm và câu D là có hai nghiệm. Thế thì chúng ta thực hiện giải hệ phương trình này bằng cách lấy phương trình 1 ta chia cho 0,3 ở hai vế, còn phương trình 2 thì giữ nguyên. Vậy 0,6 chia 0,3 thì được 2x cộng với 0,3y chia 0,3 được y, còn 1,8 chia cho 0,3 thì được 6. Như vậy phương trình 1 là 2x cộng y bằng 6 và phương trình 2 là 2x cộng y bằng trừ 6. Ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế thì ta được 0x bằng 6 mà trừ đi trừ 6 tức là cộng với 6 thì bằng 12. Còn cái phương trình thứ hai ta vẫn giữ phương trình 2x cộng y bằng 6. Thì ta nhận thấy phương trình 0x bằng 12 vô nghiệm, bởi vì chẳng có số nào nhân 0 mà ra kết quả là 12 cả. Cái phương trình thứ nhất vô nghiệm thì hệ phương trình sẽ vô nghiệm. Do đó đáp án là phương án B. Ta sang phần B là phần tự luận. Bài 1.23 giải các hệ phương trình. Phần A là 2x cộng 5y bằng 10. Phương trình 2 là 2 phần 5x cộng y bằng 1. Để thực hiện giải hệ phương trình này ta thực hiện phương trình 1 thì giữ nguyên và phương trình 2 thì ta nhân cả hai vế với 5. Thì ta được là 2x cộng 5y bằng 5. Ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế. Thì được 0x cộng 0y bằng 5. Và phương trình 2 ta giữ nguyên là 2x cộng 5y bằng 5. Phương trình 0x cộng 0y bằng 5 vô nghiệm, bởi vì vế trái là 0 với phải bằng 5. Vậy hệ phương trình đã cho vô nghiệm. Ta sang phần B. Giải hệ phương trình 0,2x cộng 0,1y bằng 0,3. Và phương trình 2 là 3x cộng y bằng 5. Đầu tiên chúng ta thực hiện nhân hai vế của phương trình thứ nhất với 10. Thì ta sẽ được 2x cộng y bằng 3. Và phương trình 2 là 3x cộng y bằng 5. Ta nhận thấy hệ số của ẩn y ở hai phương trình bằng nhau, cho nên chúng ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế và lấy phương trình 2 trừ cho phương trình 1. Như vậy 3x trừ 2x còn x, y trừ y bằng 0, còn 5 trừ 3 bằng 2. Nhớ là trừ phương trình 2 cho phương trình 1 nhé. Giữ phương trình 2x cộng y bằng 3 làm phương trình thứ hai. Bước tiếp theo thì ta thực hiện tìm y. Như vậy phương trình 1 là x bằng 2 thì phương trình 2 ta rút ra là y bằng 3 trừ đi 2x và thay số vào. Bằng 3 trừ đi 2 nhân 2. Tức là 3 trừ 4 thì kết quả bằng âm 1. Vậy hệ phương trình đã cho có nghiệm duy nhất. Đó là cặp số xy bằng cặp số 2 trừ 1. Ta sang phần C là giải hệ phương trình 3 phần 2x trừ y bằng 1 phần 2, 6x trừ 4y bằng 2. Ta thấy phương trình 1 có phân số 3 phần 2 và 1 phần 2, cho nên ta thực hiện quy đồng với mẫu là 2. Và phương trình 2 thì cả hai vế cùng chia hết cho 2, chúng ta thực hiện chia cho 2. Như vậy phương trình 1 nhân 2 thì được 3x trừ 2y bằng 1, và phương trình 2 đem chia 2 cũng được 3x trừ 2y bằng 1. Ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế thì được 0x bằng 0. Và cái phương trình 3x trừ 2y bằng 1 ta thực hiện chuyển vế thì viết 2y sang vế phải thì ta được là 2y bằng 3x trừ cho 1.
Phương trình 0x bằng 0 thì nó đúng với mọi giá trị của x. Do đó chúng ta ghi là x thuộc tập hợp R các em đang học. Còn phương trình thứ hai thì y bằng 3x trừ 1 tất cả chia cho 2. Từ đây ta có thể kết luận nghiệm của hệ phương trình này. Vậy hệ phương trình đã cho có vô số nghiệm, nó thỏa điều kiện. X thì thuộc tập hợp R, còn y thì luôn bằng 3x trừ 1 trên 2. Ta sang bài 1.24. Giải các hệ phương trình. Câu A là 0,5x cộng 2y bằng trừ 2,5. Phương trình 2 là 0,7x trừ 3y bằng 8,1. Ta nhận xét hệ phương trình thì thấy hệ số của ẩn y là cộng 2 và trừ 3. Do đó chúng ta thực hiện nhân phương trình 1 với 3 và phương trình 2 với 2 để hệ số của chúng đối nhau. Và chúng ta thực hiện cộng hai phương trình. Như vậy phương trình 1 nhân 3 thì ta được 1,5x cộng 6y bằng trừ 7,5. Phương trình 2 nhân 2 thì ta được 1,4x trừ 6y bằng 16,2. Bây giờ hệ số của ẩn y đối nhau cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì ta được 1,5x cộng 1,4x thì bằng 2,9x. Cộng trừ 6y thì nó triệt tiêu. Còn vế bên phải là trừ 7,5 cộng 16,2 thì kết quả bằng 8,7. Ta giữ phương trình 2 đó là 0,5x cộng 2y bằng trừ 2,5. Từ phương trình 2,9x bằng 8,7. Ta suy ra x bằng 8,7 chia cho 2,9 thì kết quả bằng 3. Ta thay x bằng 0,3 vào phương trình 2 ta được 0,5 nhân 3 cộng với 2y bằng trừ 2,5. Phương trình 1 là x bằng 3. Phương trình 2 chúng ta thực hiện chuyển 0,5 nhân 3 bằng 1,5 sang vế bên phải thì ta được 2y bằng trừ 2,5 rồi trừ tiếp 1,5 nữa. Phương trình 1 vẫn là x bằng 3. Còn phương trình 2 là ta tính y luôn bằng trừ 2,5 trừ 1,5 đó là trừ 4 rồi chia cho hệ số của y là 2. Như vậy y bằng trừ 4/2 bằng trừ 2. Vậy nghiệm của hệ phương trình A là cặp số xy bằng cặp số 3 trừ 2. Ta sang hệ phương trình thứ hai là phần B. Phương trình 5x trừ 3y bằng trừ 2, 14x cộng 8y bằng 19. Thì ta thấy hệ số của ẩn y mang dấu là trái dấu nhau, nhưng một phương trình thứ nhất là hệ số là trừ 3, phương trình thứ hai hệ số là cộng 8 đối với ẩn y. Hai số 3 và 8 là hai số nguyên tố cùng nhau cho nên chúng ta thực hiện nhân chéo qua. Tức là phương trình 1 nhân 8 và phương trình 2 nhân với 3. Để lát nữa chúng ta sẽ cộng hai phương trình. Phương trình 1 nhân 8 thì ta được 40x trừ đi 24y bằng trừ 16. Còn phương trình 2 ta nhân cả hai vế với 3 thì ta được 42x cộng 24y bằng 57. Lúc này hệ số của ẩn y đối nhau cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 40x cộng 42x nó sẽ ra 82x. Cộng trừ 24y thì nó triệt tiêu. Còn trừ 16 cộng 57 thì nó ra 41. Như vậy phương trình thứ nhất sau khi thực hiện cộng hai phương trình thì ta được 82x bằng 41. Ta chọn phương trình thứ hai là 5x trừ 3y bằng trừ 2 làm phương trình thứ hai. Đây là phương trình hệ số nó đơn giản. Từ phương trình 82x bằng 41 thì ta suy ra x bằng 41 phần 82 và rút gọn thì bằng 1/2. Ta thay x bằng 1/2 vào phương trình thứ hai thì được là 5 nhân 1/2 trừ 3y bằng trừ 2. Ở phương trình 1 vẫn là x bằng 1/2, còn phương trình 2 chúng ta chuyển 3y sang vế trái và viết lật lại. Vậy ta được 3y bằng 5/2 cộng với 2 và thực hiện quy đồng thì bằng 9/2. Phương trình 1 vẫn là x bằng 1/2, còn phương trình 2 ta rút ra y bằng 9/2 đem chia cho 3. Như vậy bằng 9/2 nhân với 1/3 và rút gọn thì kết quả bằng 3/2. Từ đây ta trả lời nghiệm của hệ phương trình. Là hệ phương trình có nghiệm duy nhất
đó là cặp số xy bằng cặp số 1/2, 3/2. Ta sang phần C là giải hệ phương trình 2 thừa số với x trừ 2 cộng với 3 thừa số với 1 cộng y bằng trừ 2. Phương trình 2 là 3 thừa số với x trừ 2 trừ đi 2 nhân 1 cộng y bằng trừ 3. Để giải phương trình này chúng ta có thể làm bình thường cũng được, nhưng với bài toán này cô hướng dẫn các em cái cách đặt ẩn phụ. Ta đặt u bằng x trừ 2 và v bằng 1 cộng y. Khi đó ta được hệ phương trình sau. Phương trình thứ nhất chính là 2u cộng với 3v bằng trừ 2. Và phương trình thứ hai chính là 3u trừ 2v bằng trừ 3. Ta giải hệ phương trình này, ta coi u và v là ẩn đó. Thì phương trình 1 chúng ta sẽ thực hiện nhân với 2 và phương trình 2 thực hiện nhân với 3, cả hai vế đó. Ta được hệ phương trình mới là 4u cộng với 6v bằng trừ 4. Và phương trình 2 đem nhân cả hai vế với 3 thì được 9u trừ đi 6v bằng trừ 9. Lúc này hệ số của ẩn v trong hệ này nó đối nhau, cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 4u cộng 9u bằng 13u. Cộng trừ 6v nó triệt tiêu. Còn trừ 4 cộng trừ 9 thì bằng trừ 13. Ta giữ phương trình 2 đó là phương trình 2u cộng 3v bằng trừ 2. Phương trình 1 là 13u bằng trừ 13 thì u bằng trừ 13 trên 13 bằng trừ 1. Ta thay thế u bằng trừ 1 vào phương trình 2 thì được 2 nhân với trừ 1 cộng 3v bằng trừ 2. Từ đây suy ra u bằng trừ 1 và 3v bằng trừ 2, rồi chuyển vế cái trừ 2 ở vế trái sang thành cộng 2 bằng 0. Như vậy ở phương trình 1 là u bằng trừ 1. Còn phương trình 2 là v bằng 0 chia cho 3 thì bằng 0. Khi ta tìm được u và v thì ta thay ngược lại cái phần đặt ẩn đó, để ta giải hệ phương trình mới. Vậy ta thay u bằng trừ 1 và v bằng 0 vào cái phần đặt ẩn phụ, tức là vào u bằng x trừ đi 2 và v bằng 1 cộng với y. Thì ta được là x trừ 2 bằng trừ 1 và 1 cộng y thì bằng 0. Do đó ta suy ra x bằng trừ 1 cộng 2 do chuyển vế thì kết quả bằng 1. Còn y thì bằng trừ 1. Từ đây ta trả lời cái bài toán này là vậy hệ phương trình có nghiệm duy nhất, đó là cặp số xy bằng cặp số 1 trừ 1. Bài tiếp theo là 1.25. Tìm số tự nhiên n có hai chữ số. Biết rằng nếu viết thêm chữ số 3 vào giữa hai chữ số của số n thì được một số lớn hơn số 2n là 585 đơn vị. Và nếu viết hai chữ số của số n theo thứ tự ngược lại thì được một số nhỏ hơn số n là 18 đơn vị. Ta vào giải bài toán là như sau. Trước tiên chúng ta phải quan tâm đến một số tự nhiên có hai chữ số. Thường ký hiệu là AB ngang thì chính là 10A cộng B. Trong bài toán này nó còn có số có 3 chữ số nữa, cho nên ta có thể viết cái số có 3 chữ số là ABC ngang thì chính là 100A cộng 10B và cộng với C. Từ những điều này chúng ta sẽ giải quyết bài toán như sau. Ta gọi số tự nhiên có hai chữ số là n bằng AB ngang. Điều kiện là số n thì thuộc tập hợp n sao và số n lớn hơn bằng 10, nhỏ hơn bằng 99. Nếu viết thêm chữ số 3 vào giữa hai chữ số của số n, ta được số mới là A3B ngang. Số đó lớn hơn số 2n bằng 2AB ngang là 585. Nên ta có A3B ngang trừ đi 2AB ngang thì bằng 585. Hay A3B ngang ta viết thành 100A cộng 3 nhân 1 chục cộng B. Còn trừ 2AB ngang tức là trừ 2 thừa số với 10A cộng B. Kết quả bằng 585. Ta thực hiện rút gọn ở vế trái.
Nó là 100A cộng 30 cộng B trừ đi 20A trừ 2B bằng 585. Ta thực hiện rút gọn ở vế trái. Ta được 100A trừ 20A là 80A. Cộng B trừ 2B thì còn trừ B. Còn số 30 vế trái chuyển sang vế phải thành trừ 30. Vậy 585 trừ đi 30 thì còn 555. Đây ta gọi là phương trình 1. Ta sang ý thứ hai của đề bài để lập phương trình 2. Nếu viết hai chữ số của số n bằng AB ngang theo thứ tự ngược lại thì nó là BA ngang. Thì được số mới nhỏ hơn số n bằng AB ngang là 18. Nên ta có AB ngang trừ đi BA ngang thì bằng 18. Hay là 10A cộng B trừ đi 10B cộng A thì bằng 18. Ta thực hiện bỏ dấu ngoặc và rút gọn ở vế trái. Thì được 10A cộng B trừ đi 10B trừ A bằng 18. Thu gọn thì còn được là 9A trừ 9B bằng 18. Bên vế trái ta lấy 9 làm nhân tử chung. Thì được là 9 thừa số với A trừ B bằng 18. Cả hai vế cùng chia hết cho 9 nên ta chia cả hai vế cho 9 thì được A trừ B bằng 18 chia 9 được 2. Ta gọi đây là phương trình 2. Từ 1 và 2 thì ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 80A trừ B bằng 555. Phương trình 2 là A trừ B bằng 2. Trong hệ phương trình thì phần hệ số B nó bằng nhau. Cho nên ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế và lấy phương trình 1 trừ cho phương trình 2. Thì 80A trừ A còn 79A, trừ B mà trừ đi trừ B thì bằng 0. Còn 555 trừ đi 2 thì còn 553. Như vậy 79A bằng 553. Còn phương trình 2 ta chọn là A trừ B bằng 2. Từ phương trình 1 79A bằng 553 thì A bằng 553 chia cho 79 thì kết quả bằng 7. Ta thay A bằng 7 vào phương trình 2 thì được 7 trừ B bằng 2. Từ đây ta suy ra A bằng 7. Còn B bằng 7 trừ 2 bằng 5. Hai giá trị A và B đều thỏa điều kiện đề bài. Cho nên chúng ta chọn. Ta trả lời là vậy số cần tìm là n bằng 75. Chúng ta sang bài 1.26. Trên cánh đồng có diện tích 160 ha của một đơn vị sản xuất. Người ta dành 60 ha để cấy thí điểm giống lúa mới. Còn lại vẫn cấy giống lúa cũ. Khi thu hoạch, đầu tiên người ta gặt 8 ha giống lúa cũ và 7 ha giống lúa mới để đối chứng. Kết quả là 7 ha giống lúa mới cho thu hoạch nhiều hơn 8 ha giống lúa cũ là 2 tấn thóc. Biết rằng tổng số thóc của cả hai giống thu hoạch cả vụ trên 160 ha là 860 tấn. Hỏi năng suất của mỗi giống lúa trên 1 ha là bao nhiêu tấn thóc? Chúng ta vào thực hiện giải bài toán này. Đầu tiên chúng ta lập bảng. Dòng thứ hai là lúa cũ và dòng thứ ba là lúa mới. Cột thứ hai là năng suất tính theo tấn trên hecta. Cột thứ ba là diện tích, đơn vị là hecta. Cột thứ tư là sản lượng, đơn vị tính bằng tấn. Và cột thứ 5 là sản lượng đối chứng cũng tính bằng tấn. Đề bài cho biết diện tích cấy lúa mới là 60 ha. Như vậy còn lại giống lúa cũ là 160 trừ 60 bằng 100 ha. Đề bài hỏi năng suất của mỗi giống lúa trên 1 ha là bao nhiêu tấn thóc. Như vậy ta gọi năng suất lúa cũ trên 1 ha là x tấn. Điều kiện là x lớn hơn 0. Và giống lúa mới năng suất là y tấn, điều kiện là y lớn hơn 0. Từ đây chúng ta tính được sản lượng. Lúa cũ là được 100 nhân x tấn và lúa mới được 60 nhân y tấn. Đề bài cho biết tổng cộng là được 860 tấn, cho nên ta có phương trình là 100x cộng 60y bằng 860. Sản lượng đối chứng thì lúa cũ là 8 nhân x và lúa mới là 7 nhân y.
Đề bài cho biết là 7 hecta giống lúa mới cho thu hoạch nhiều hơn 8 hecta giống lúa cũ là 2 tấn. Cho nên ta có phương trình là 7y trừ đi 8x bằng 2. Đó là phương trình thứ hai. Như vậy ta đã có hệ phương trình, do đó ta đi vào giải bài toán như sau. Gọi năng suất giống lúa cũ là x, đơn vị là tấn trên hecta, điều kiện là x lớn hơn 0. Gọi năng suất giống lúa mới là y, tấn trên hecta, điều kiện là y lớn hơn 0. Ta tính diện tích trồng lúa cũ là 160 trừ 60 bằng 100 hecta. Ta tính sản lượng cả vụ đối với lúa cũ là 100 nhân x bằng 100x, đơn vị là tấn. Còn sản lượng đối với lúa mới là 60 nhân y, đơn vị là tấn. Đề bài cho biết tổng số thóc cả hai giống là 860 tấn, nên ta có phương trình là 100x cộng 60y bằng 860. Ta chia cả hai vế của phương trình cho 20. Ta được phương trình là 5x cộng với 3y bằng 43, và ta coi đây là phương trình 1. Ta sang ý thứ hai để lập phương trình thứ hai. Lại có 8 hecta giống lúa cũ thì thu được 8 nhân x tấn. 7 hecta giống lúa mới thì thu được 7 nhân y tấn. 7 hecta giống lúa mới thu nhiều hơn 8 hecta giống lúa cũ là 2 tấn. Nên ta có phương trình 7y trừ 8x bằng 2, và ta ký hiệu đây là phương trình số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 5x cộng 3y bằng 43. Và phương trình thứ hai là trừ 8x cộng 7y bằng 2. Ta thực hiện nhân phương trình 1 với 8 và phương trình 2 với 5 thì ta được hệ phương trình sau. Phương trình thứ nhất sẽ được là 40x cộng 24y bằng 344. Còn phương trình thứ hai là trừ 40x cộng 35y bằng 10. Hai phương trình có hệ số của ẩn x đối nhau, cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Ta được 59y bằng 354. Và phương trình 2 ta chọn đó là phương trình 5x cộng 3y bằng 43. Từ đây ta suy ra y bằng 354 phần 59. Rút gọn thì kết quả bằng 6. Ta thay y bằng 6 vào phương trình 2 thì được 5x cộng với 3 nhân 6 bằng 43. Phương trình 1 là y bằng 6. Còn phương trình 2 ta thực hiện chuyển vế thì được 5x bằng 43 trừ đi 3 nhân 6 18 chuyển sang, kết quả bằng 25. Như vậy y bằng 6 còn x thì bằng 25 chia cho 5, kết quả bằng 5. Hai giá trị x và y tìm được thỏa điều kiện đề bài, cho nên chúng ta chọn. Ta trả lời bài toán này. Vậy năng suất lúa cũ là 5 tấn trên hecta và năng suất lúa mới là 6 tấn trên hecta. Chúng ta sang bài 1.27. Hai vật chuyển động đều trên một đường tròn đường kính 20 cm, xuất phát cùng một lúc từ cùng một điểm. Nếu chuyển động ngược chiều thì sau 4 giây chúng lại gặp nhau. Nếu chuyển động cùng chiều thì cứ sau 20 giây chúng lại gặp nhau. Tính vận tốc, đơn vị là cm trên giây của mỗi vật. Để giải bài toán này chúng ta phải nắm được công thức chuyển động. Muốn tính quãng đường thì bằng vận tốc nhân thời gian. Do đó chúng ta lập bảng chia làm hai phần, phần chuyển động ngược chiều và phần chuyển động cùng chiều. Trước khi vào bảng thì chúng ta tính chu vi của đường tròn, tức là tính quãng đường đó. Thì chu vi đường tròn công thức là C bằng pi d. Ta biết d là đường kính bằng 20 cm. Như vậy là C bằng pi d bằng 20 pi, đơn vị là cm. Ta vào phân tích bài toán. Trường hợp chuyển động ngược chiều thì vận tốc V là mét trên giây, T thời gian tính bằng giây và S là quãng đường tính bằng cm. Có hai vật chuyển động cho nên dòng thứ hai ta ghi là vật 1 và dòng thứ ba ta ghi là vật 2. Đề bài cho biết khi hai vật chuyển động ngược chiều gặp nhau thì thời gian chuyển động là sau 4 giây
Do đó cột T giây ta tính là 4. Ta gọi vật 1 chuyển động với vận tốc là x mét trên giây và vật 2 chuyển động với vận tốc là y mét trên giây. Thì điều kiện ta chọn vật 1 chuyển động nhanh hơn, tức là x lớn hơn y và lớn hơn 0. Từ đây chúng ta tính được quãng đường từng vật chuyển động. Thì vật 1 quãng đường chuyển động là vận tốc nhân thời gian, tức là 4 nhân với x. Vật 2 là 4 nhân y, thì tổng quãng đường này vừa hết độ dài đường tròn là 20pi, tức là ta có phương trình thứ nhất là 4x cộng 4y bằng 20pi. Cũng làm tương tự như vậy đối với trường hợp hai vật chuyển động cùng chiều. Trong trường hợp chuyển động cùng chiều thì hai vật này cùng chạy với thời gian là 20 giây sẽ gặp nhau, và vật chạy nhanh sẽ chạy hết một vòng và đuổi kịp với vật chạy chậm ở vòng thứ hai. Còn quãng đường của vật 1 là vận tốc nhân thời gian, tức là bằng 20 nhân x, còn vật 2 sẽ là 20 nhân y. Và hiệu của hai quãng đường này chính bằng độ dài đường tròn. Bởi vì cái vật chạy nhanh á, nó chạy hết một vòng đuổi kịp cái vật kia. Cho nên hiệu của hai quãng đường hai vật chạy chính là độ dài đường tròn. Vậy là 20x trừ 20y thì sẽ bằng là 20pi. Đây nó chính là phương trình thứ hai để chúng ta giải bài toán này. Chúng ta vào ghi lời giải bài toán này như sau. Ta gọi vận tốc vật thứ nhất là x, đơn vị là mét trên giây. Và vận tốc vật thứ hai là y, đơn vị mét trên giây. Thì điều kiện là x lớn hơn y lớn hơn 0. Từ đây chúng ta tính quãng đường chuyển động của mỗi vật sau 4 giây. Vậy sau 4 giây, vật thứ nhất chuyển động được quãng đường là 4 nhân với x, đơn vị là cm. Cũng sau 4 giây thì vật thứ hai chuyển động được quãng đường là 4 nhân y cm. Do chuyển động ngược chiều và sau 4 giây thì chúng gặp nhau, nên ta có phương trình. Phương trình là 4x cộng 4y bằng 20pi. Ta thấy cả hai vế của phương trình chết cho 4, nên ta chia cả hai vế cho 4 được x cộng với y bằng 5pi. Và ta gọi đây là phương trình số 1. Cũng tương tự như vậy, chúng ta tính quãng đường sau 20 giây của mỗi vật. Thì sau 20 giây, vật thứ nhất chuyển động được quãng đường là 20 nhân x, đơn vị là cm. Vật thứ hai chuyển động được 20 nhân y cm. Hai vật chuyển động cùng chiều, sau 20 giây sẽ gặp nhau. Như vậy vật chạy nhanh sẽ chạy hết một vòng và đuổi kịp vật chạy chậm. Nên ta có phương trình là 20x trừ 20y thì bằng 20pi. Ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 20 thì được x trừ y bằng pi. Đây là phương trình 2. Như vậy từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là x cộng với y bằng 5pi. Và phương trình thứ hai là x trừ y bằng pi. Ta nhận xét thấy hệ số của ẩn y đối nhau, cho nên ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì ta được 2x bằng 6pi. Và phương trình thứ hai ta chọn vẫn là x cộng y bằng 5pi. Ở phương trình thứ nhất 2x bằng 6pi, ta thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì được x bằng 6pi trên 2 bằng 3pi. Ta thay thế để tìm y ở phương trình thứ hai thì y bằng 5pi trừ đi x, tức là trừ đi 3pi. Kết quả bằng 2pi. Hai giá trị x và y đều thỏa điều kiện. X lớn hơn y lớn hơn 0, cho nên ta chọn. Từ đây ta trả lời bài toán này. Vậy vận tốc của vật thứ nhất là 3pi, đơn vị là mét trên giây. Và vận tốc của vật thứ hai là 2pi, đơn vị cũng là mét trên giây. Ta sang bài 1.28. Một người mua hai loại hàng và phải trả tổng cộng là 21,7 triệu đồng, kể cả thuế giá trị gia tăng VAT với mức 10% đối với loại hàng thứ nhất
và 8% đối với loại hàng thứ hai. Nếu thuế VAT là 9% đối với cả hai loại hàng thì người đó phải trả tổng cộng là 21,8 triệu đồng. Hỏi nếu không kể thuế VAT thì người đó phải trả bao nhiêu tiền cho mỗi loại hàng? Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Trước khi vào ghi lời giải thì chúng ta lập bảng để thiết lập hệ phương trình. Chúng ta kẻ một bảng bao gồm 3 dòng 4 cột. Dòng thứ 2 ta ghi là loại 1 và dòng thứ 3 ta ghi là loại 2. Cột thứ 2 là giá mà không có VAT. Cột thứ 3 là giá cộng với VAT. Cái số phần trăm là 10% và 8% áp dụng cho từng loại. Cột thứ 4 là giá cộng VAT và nó chiếm 9% đều cho cả hai loại. Tức là nó hai tình huống xảy ra đấy. Một cột là tình huống bình thường và một cột là đổ đồng thuế VAT. Ta vào phân tích và giải bài toán này. Bây giờ ta sẽ gọi giá cái hàng loại 1 á, là x. Điều kiện là x lớn hơn 0. Hàng loại 2 là y, điều kiện y lớn hơn 0. Đơn vị của nó là triệu đồng nhé. Thế thì giá cộng VAT khi mà tính riêng, tức là loại 1 là 10% và loại 2 là 8%. Thì cái giá khi chúng ta mua nó sẽ là 100% cộng thêm thuế 10% nữa. Như vậy với cái loại thứ nhất là 100% cộng 10% rồi đem nhân với x. Còn loại thứ hai nó chính là 100% cộng với 8% rồi nhân với y. Giá và thuế cộng lại của mỗi loại hàng thì ta ra số tiền phải trả cái loại hàng đó. Và tổng hai loại hàng này thì nó ra giá tổng cộng phải trả hai loại. Như vậy cái phương trình của ta sẽ là lấy 100% cộng 10% nhân x cộng với 100% cộng 8% nhân với y. Thì kết quả bằng 21,7. Đơn vị là triệu đồng. Do đó chúng ta đã có được cái phương trình thứ nhất bằng cách cộng giá và VAT lại. Cũng tương tự như thế thì chúng ta làm sang cái cột thứ tư sẽ ra phương trình thứ hai của bài toán này. Tức là nếu đổ đồng đều cả hai loại, mỗi loại đều là 9% thuế VAT thì cái loại 1 là 100% cộng 9% nhân x và loại 2 cũng là 100% cộng 9% nhân với y. Thì tổng của nó sẽ là 21,8 triệu đồng. Đấy, ta có phương trình thứ hai. Từ đây chúng ta có thể đi ghi lời giải bài toán là như sau. Ta gọi giá loại hàng thứ nhất chưa tính thuế VAT là x, đơn vị là triệu đồng và điều kiện là x lớn hơn 0. Ta gọi giá tiền loại hàng thứ hai chưa tính thuế VAT là y, đơn vị là triệu đồng, điều kiện y lớn hơn 0. Ta ghi cái trường hợp thứ nhất. Nếu mặt hàng thứ nhất thuế VAT 10% và hàng thứ hai thuế VAT là 8%, thì tổng số tiền phải trả là 21,7 triệu đồng nên ta có phương trình. 100% cộng 10% đem nhân với x rồi cộng với 100% cộng với 8% đem nhân với y thì bằng 21,7. Thì 100% cộng 10% là 110%. Chúng ta thực hiện rút gọn đi bằng 1,1 đem nhân với x cộng với tiếp theo là 1,08 đem nhân với y. Thì kết quả bằng 21,7 và đây chính là phương trình 1. Tình huống thứ hai là nếu thuế VAT là 9% đối với cả hai loại hàng thì tổng số tiền phải trả là 21,8 triệu đồng nên ta có phương trình 100% cộng 9% đem nhân với x rồi cộng với 100% cộng 9% đem nhân với y thì bằng 21,8. Chúng ta cũng làm tương tự như phương trình 1 ở trên. Thì 100% cộng 9% là 109%, tức là bằng 1,09 đem nhân với x. Tương tự như vậy, nó cộng với 1,09 đem nhân với y thì bằng 21,8. Thì đây chính là phương trình thứ hai. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 1,1x cộng với 1,08y bằng 21,7.
Và phương trình thứ hai là 1,09x cộng 1,09y bằng 21,8. Ta đi giải hệ phương trình này. Bước 1 ta giữ nguyên cái phương trình 1, còn phương trình 2 ta chia cả hai vế của nó cho 1,09. Ta được hệ phương trình mới như sau. Phương trình thứ nhất là 1,1x cộng 1,08y bằng 21,7, giữ nguyên. Còn phương trình 2 là chia cả hai vế cho 1,09 thì ta được x cộng với y bằng 20. Để giải hệ phương trình này bằng phương pháp cộng đại số, chúng ta thực hiện nhân phương trình 2 với 1,08 để triệt tiêu y đó. Như vậy phương trình 1 là 1,1x cộng với 1,08y bằng 21,7. Lúc này phương trình 2 ta nhân với 1,08 thì được 1,08x cộng 1,08y thì bằng là 21,6. Do ta nhân 20 với 1,08 đó. Lúc này ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế. Thì 1,1x trừ đi 1,08x nó ra là 0,02x. 1,08y trừ đi nó triệt tiêu rồi. Còn 21,7 trừ 21,6 thì bằng 0,1. Ta chọn phương trình 2 đẹp, đó là x cộng y bằng 20. Thì 0,02x bằng 0,1, như vậy x bằng 0,1 chia 0,02. Kết quả bằng 5. Ta thay x bằng 5 vào phương trình 2 thì ta được y bằng 20 trừ đi 5 bằng 15. Hai giá trị x và y tìm được là 5 và 15 thì thỏa điều kiện đề bài chúng ta đặt ra, nên ta ghi là chọn hết. Hay là thỏa điều kiện đó. Từ đây ta trả lời bài toán này. Vậy nếu không kể thuế VAT thì ta phải trả. Mặt hàng thứ nhất là 5 triệu đồng. Còn mặt hàng thứ hai là 15 triệu đồng. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.